Hà và Quân quen nhau qua một ứng dụng hẹn hò. Lúc đầu, cả hai chỉ nhắn tin đơn giản, hỏi về công việc, sở thích và cuộc sống hàng ngày. Quân thường nhắn tin trước, Hà trả lời chậm hơn một chút, nhưng câu trả lời luôn rõ ràng và chân thành. Sau vài ngày, họ bắt đầu nói chuyện nhiều hơn. Có hôm, họ nhắn tin đến khuya. Một buổi tối, Quân hỏi, cuối tuần này, bạn có rảnh không? Hà suy nghĩ một lúc, rồi trả lời, có, nhưng mình không thích chỗ quá ồn. Vì vậy, Quân đã chọn một quán cà phê yên tĩnh. Anh đến sớm hơn 15 phút. Anh nhìn đồng hồ nhiều lần và cảm thấy hơi hồi hộp. Khi Hà bước vào, Quân nhận ra ngay cô giống trong ảnh, nhưng trông tự nhiên hơn. Hà mỉm cười nhẹ và chào Quân. Lúc đầu, cuộc nói chuyện hơi chậm. Cả hai đều cẩn thận với lời nói. Nhưng sau đó, họ bắt đầu thoải mái hơn. Họ nói về công việc, về những lần đi du lịch và cả những điều nhỏ như món ăn yêu thích. Hà nhận ra Quân là một người rất biết lắng nghe. Quân không nói quá nhiều, nhưng mỗi khi anh nói, anh đều nói chuyện rất đúng lúc. Điều đó khiến Hà cảm thấy rất dễ chịu. Sau buổi gặp, Quân không nói gì đặc biệt. Anh chỉ nói, hôm nay mình rất vui. Hà gật đầu, cô cũng cảm thấy như vậy. Tối hôm đó, Hà về nhà, cô tắm rửa, rồi nằm trên giường. Điện thoại sáng lên, là tin nhắn từ Quân. Bạn về nhà an toàn chưa? Hà mỉm cười. Cô trả lời, rồi, cảm ơn bạn. Một lúc sau, Quân nhắn tiếp. Mình không chắc mình nói chuyện có thú vị hay không, nhưng mình muốn gặp lại bạn. Hà đọc tin nhắn đó 2 lần. Cô không trả lời ngay. Cô đặt điện thoại xuống, suy nghĩ một lúc, rồi cô cầm điện thoại lên và viết. Mình cũng muốn vậy. Tin nhắn gửi đi, không có gì lớn lao xảy ra, nhưng đôi khi một câu nói đơn giản cũng đủ để bắt đầu một điều gì đó mới mẻ. Hy vọng hai bạn ấy sẽ thành đôi. Thank you for listening to the Slow Vietnamese stories. To be able to practice your pronunciation and your listenings, let's download the app for Speak. See you there!